Hi, xin chào các anh em và các bạn quay trở lại với kênh Sáng Chế 2. Hôm nay tiếp tục một video mới, đó là mình sẽ giới thiệu với các anh em về một cái bộ tiểu cảnh phong thủy. Đó chính là bộ này. Cái bộ tiểu cảnh phong thủy này thì để ở phòng khách nó sẽ mang tài lộc và sự may mắn đến với gia chủ. Và cái bộ này thì mình đã chế cách đây cũng đã được một thời gian khá dài, và mình hôm nay sẽ làm cái video review lại, vì mình thấy một cái vật phong thủy và cái tiểu cảnh như thế này để ở phòng khách thì nó mang lại những cái lợi ích cũng như là một số những cái sự may mắn cho gia đình trong cái việc làm ăn cũng như là về về sức khỏe. Bây giờ thì trước tiên mình sẽ cùng với các anh em khám phá qua về cái bộ tiểu cảnh mà mình đã thiết kế này. Đây là cái phần các anh em có thể nhìn thấy, đây là cái đài phun nước lên, và có cái phía trên mình thiết kế nó giống như cái cối xay đấy, để nó xoay khi mà cái nước nó phun lên từ cái máy bơm. Và đồng thời cái máy bơm nó sẽ chia ra hai hướng, đó là nó sẽ chia một cái đường là đi vào một cái đường ống, nó đi lòng ở phía trong, ở phía sau, và nó đi phía trong thân của cái tượng này, và nó đưa lên cái đầu vòi này. Khi nó đi tới đầu vòi này thì mình đã thiết kế là cho nó bớt lại, cho nó nhỏ bớt cái đường chảy lại, và nó còn chảy theo cái chế độ là nhỏ như thế này thôi, để nó vừa phải và nó có cái vòng tuần hoàn nó đều, nó không bị tràn quá nước. Đấy, vậy thì nó sẽ róc rách, nó chảy trên này xuống, nó lần lượt chảy xuống đây.
lần lượt chảy xuống như thế này. Đấy, và nó sau đó nó chảy, nó đổ xuống cái này. Cái này là một cái bằng nhựa và mình thiết kế nó có cái xoay, nó giống như là một cái guồng nước ở các cái vùng miền núi ấy. Nó hay sử dụng để lấy nước vào các cái máng nước ấy. Đấy, cái guồng nước mà nó chảy ở suối và nó sẽ lấy nước vào các cái máng. Thì ở đây là nước ở trên cái này chảy xuống cái guồng này, thì các anh em thấy là cái guồng nó sẽ quay. Và ở dưới này thì mình thiết kế là một số những cái như sau. Đó là cái này là cái bộ mà phun sương. Cái bộ phun sương này thì ta mua ở cái hàng đồ điện, cái hàng bán đồ điện đấy, cả adapter và cả cái phun sương này thì người ta bán có 130.000 thôi. Và một cái thứ hai là cũng là một cái phun sương, mình để vào đây để nó phun. Mình để bộ phun sương thứ hai vào đây để nó phun thêm khói và sương, và nó có đèn ở dưới đây nhìn cho nó đẹp. Đây các anh em có thể nhìn thấy là nó đang phun lên đây. Đấy. Và vậy thì ta thiết kế hai cái phun sương. Và các anh em sẽ có thể thắc mắc là nước ở đâu mà nó chảy được như thế này. Thì ở đây thì cái nước ta chỉ đổ vào cái bồn này, thì sau đó là nó có một cái máy bơm nhỏ. Ta thiết kế một cái máy bơm nhỏ bên trong, nó sẽ bơm lên, và bơm lên thì một cái đường ống sẽ đi vào cái đít của cái cối này, cái phía đáy của cái cối này, để nó đẩy nước lên cái nắp này. Nếu bây giờ mà mình lấy cái nắp này lên thì nước là phun lên rất. Và ở giữa cái này thì mình làm một cái cọc nhỏ như đầu tăm thôi, và mình đã để cái này nắp lên. Nó ở trong cái nắp này mình khía cái rãnh để nó có tạo thành cái chiều nó xoay. Khi mà nước đẩy lên thì nó sẽ xoay cái nắp ở trên, và nó có cái trục ở giữa như que tăm rồi, nên là nó sẽ không văng cái trục này ra, cái nắp này ra. Đấy. Vậy thì cái máy bơm ta sẽ sử dụng cái máy bơm mà như là máy bơm của người ta sử dụng ở bể cá đấy. Đây, mình sử dụng cái máy bơm, mình sử dụng máy bơm loại này. Đây, mình lấy cho các anh em xem luôn. Đây là cái loại máy bơm mà mình sử dụng để ở bên trong để nó hút nước. Cái loại máy bơm này thì nó ăn điện trực tiếp 220, và ta có thể tiết chế cho nó ăn điện nhỏ hơn một chút cũng được, để nó cái dòng chảy nó đỡ mạnh quá. Như ở đây thì mình đang thiết kế qua một cái cục điện ăn điện 110 riêng cho cái máy bơm này. Nó nằm nho nhỏ dưới này, cái cục điện nho nhỏ 110 đấy, thì nó rất là sẵn. Nó chỉ cần cái dòng rất là nhỏ, không cần dòng lớn đâu. Và nó qua cái cục 110 để mục đích là cái dòng chảy của máy bơm này nó vừa phải, nó đừng có mạnh quá, còn nếu không thì nó sẽ rất mạnh. Cái máy bơm này là máy bơm mà ta thấy là được sử dụng ở trong cái quạt hơi nước bây giờ đấy, hoặc là những cái bể cá ngày xưa thì người ta cũng sử dụng những cái máy bơm này với cái lưu lượng là 1.000 lít trên giờ. Đây là lưu lượng của máy bơm này. Nó sẽ bơm, nếu ta để cắm điện 220 đấy thì nó sẽ bơm được là 1.000 lít trên giờ. Đấy, 1.000 lít trên giờ là khá là mạnh, khá là nhiều. Vì thế ta dùng cái cục 110. Như mình đang để cái cục 110 ở bên trong lòng cái này. Mình giấu bên trong cái chân này để cho nhìn nó thẩm mỹ, nó đẹp. Và mình lồng dây lên. Đây các anh em có thể nhìn thấy là đây là các cái dây mình đã lồng lên. Đây chính là các cái dây mà mình đã lồng ở dưới này lên. Và cái đường điện chính xuống dưới đây chỉ có một đường thôi, còn lên đó thì sẽ vừa lên cái đèn, cái phần đèn này, cũng như là cái đèn thứ hai này, và cũng như là điện để cấp cho cái máy bơm. Vậy thì ta thấy là tất cả cái phần điện đã giấu ở trong đó, ta chỉ để mỗi cái đường dây ra thôi, nhìn nó thẩm mỹ, nó đẹp. Đấy. Và cái này thì mình đã thiết kế, đó là mình sử dụng cái xi măng, và mình đắp kết hợp với composite. Mình đắp cái cốt xi măng ở bên trong. Đây các anh em có thể nhìn thấy là cái cốt xi măng bây giờ thì nó vẫn đang còn, nhìn kỹ thì nó vẫn có cái chất xi măng. Và ở bên ngoài đây thì mình quét bằng cái lớp keo composite, có nghĩa là cái loại hai thành phần mình trộn đấy để tạo thành cái composite đấy. Thì mình quệt và mình pha thêm màu. Những cái chỗ mà nó cần màu tối như thế này thì mình đã cho cái sơn màu tối vào, mình pha cùng với cái composite. Thì những cái chỗ màu sáng hơn để tạo thành như đá đấy, thì đây mình cho những cái
cái màu trắng vào một chút để nó tạo thành. Và sau đó thì mình mua những cái tượng này. Cái tượng này là ở hàng bán đồ gốm sứ. Đấy, đây là tượng cô gái. Thì ta thấy là mình chọn cái tượng cô gái mà có bê cái hũ này để cho nó phù hợp với việc là nước chảy từ cái đây ra, để nó rớt theo những cái này. Tất cả những cái này thì mình đều dùng xi măng mình đúc. Đấy, mình dùng xi măng mình đúc lại. Ở đây thì là các anh em thấy là có 8 cái bát như thế này, 8 cái bát, và trên này nước chảy xuống lần lượt nó sẽ rớt theo cái bát xuống, nhìn rất là hay. Đấy, nhìn kỹ các em thấy là nó rất là hay. Và những cái cây này, những cái cây nho nhỏ đấy thì ta có thể mua ở các cái hàng hoa đồ nhựa đấy, đồ hoa giả đấy. Đây, mình gắn vào cho nó hay. Mình sử dụng cái keo 2 thành phần, mình bết xuống chân của nó và mình dính nó xuống, thì các anh em thấy là nó như là cây mọc thật. Đấy, nhìn nó cho nó trang điểm thêm. Cái này cũng mua ở cái hàng cái đồ tượng gốm sứ đấy. Đây, những cái hàng của cái đồ bán đồ tiểu cảnh bể cá đấy, người ta bán những cái này rất nhiều. Đây, cái này mình mua ở cái hàng bán đồ bể cá các loại đấy, và mình dùng cái keo mình dính lại vào đây. Đấy, mình dùng cái keo 2 thành phần mình bết xuống. Đấy, và các anh em có thể nhìn xem qua một lượt. Đấy, phía sau của nó thì như thế này. Đấy, rất đơn giản thôi. Mình thiết kế vát lên và mình đắp thành hình hơi giống như là ngọn núi, và mình tạo thành các cái khía. Đây, các anh em nhìn thấy là nó có cái độ khía lên để nhìn giống như cái ngọn núi khi ta nhìn ở xa. Đấy, và cái nước mà ta đổ vào đây thì ta lấy nước lọc bình thường sạch thôi. Ta có thể cho thêm vài cái giọt tinh dầu bạc hà chẳng hạn, hay là tinh dầu xả, tinh dầu quế, rồi ta có thể cho một vài giọt vào, thì nó sẽ, khi nó bốc cái hơi khói này lên đấy, các anh em nhìn thấy là nhìn kỹ thì cái hơi khói rất là dày đặc. Và nó bốc cái hơi khói này lên thì nó có cái mùi lan tỏa trong cái căn phòng, nó rất là dễ chịu, rất là thoải mái. Và ngoài cái ý nghĩa là để cho nó có thể gọi là phong thủy, mang đến tài lộc cho gia đình, thì nó còn có nhiệm vụ là cái khí mà nó có các cái hương liệu đấy, thì nó sẽ xua được muỗi, đuổi muỗi, và sẽ khi ta để trong phòng khách thì nó thoang thoảng cái mùi rất là dễ chịu. Đấy, và nó rất là có lợi cho sức khỏe. Đấy, vậy thì anh em có thể xem kỹ. Và ở dưới này thì mình đã sử dụng một cái xi măng, một ít xi măng, và mình đắp thành hình như một cái gốc cây. Đấy, các anh em nhìn qua thì cứ tưởng như là gốc cây đúng không? Nhưng thực tế nó không phải gốc cây đâu. Mình cũng đắp ú là như gốc cây này, nhưng không phải. Đấy, và sau khi đắp xong thì mình sử dụng cái sơn, mình sử dụng cái sơn và mình quét vào. Đấy, mình sử dụng cái sơn màu nâu, mình pha ra, mình quét vào. Sau đó mình sử dụng một ít cái dầu của người ta quét gỗ đấy, cái sơn quét gỗ bằng cái dầu, ta gọi là dầu đúng hơn, dầu PU ấy. Mình sử dụng chổi mình quét lên xong thì mình lại sử dụng cái lọ sơn bóng, cái lọ sơn xịt mà như là ta dùng để xịt bóng ấy, xịt vào để nó bảo quản cái lớp đó. Và lúc đó ta nhìn vào thì nó như là bằng gỗ luôn, anh em nhìn thấy rất là đẹp. Đấy, cái đế nó thành một cái đế là như là gỗ luôn. Và cái này là nó hóng ở giữa nhá, ta làm nó không phải đặc đâu, làm hồng ở giữa. Và ta sẽ để các cái bộ như là bộ giảm điện xuống 110 vào giữa này, hay là những cái phần cái ổ cắm nối, để khi ta cắm lên ổ điện thì ta chỉ cần có một cái dây như thế này thôi. Các anh em nhìn thấy là khi cắm lên ổ điện ta chỉ có mỗi một cái dây như thế này thôi, nó rất là đơn giản. Đấy, còn tất cả thì nó đi vào trong cái đường ở phía dưới, và sau đó thì nó mới cấp nguồn ngược lên ở phía trên. Đấy, ta cắm vào thì nó rất đơn giản. Và cái này thì nó cũng ăn rất là ít điện. Cái bơm này khi mà ta chế nó chỉ dùng điện 110 đấy, thì nó ăn cái dòng rất là thấp. Và cái bộ này thì cũng coi như là nó ngửi điện thôi, những cái phun sương phun khói này nó không đáng mấy cả. Đấy, vậy thì cái phần thiết kế của mình, một cái bộ gọi là tiểu cảnh phong thủy
các anh em có thể nhìn thấy nó khá là thú vị, và để ở phòng khách thì nó cũng khá là đẹp, và nó tạo thành cái điểm nhấn cho phòng khách của chúng ta. Đấy, anh em có thể nhìn kỹ hơn. Đấy, rồi đấy, mình cho các anh em xem qua về cái không gian khi ta để nó ở không gian phòng khách. Đây là phòng khách của nhà mình, và các anh em thấy thì có bộ phong thủy này vào, nó sẽ tạo cái điểm nhấn cho phòng khách. Và đây là toàn bộ cái khung cảnh của phòng khách của nhà mình. Đấy, ở đây thì mình có trang trí thêm 2 bức tranh, rất là đơn giản thôi, nhưng nhìn cũng rất là đẹp và ấm cúng. Rồi, vậy thì cái video của mình hôm nay làm giới thiệu với các anh em về cái bộ tiểu cảnh phong thủy này. Thì các anh em nếu thấy hay, hãy cho mình xin một like, và hãy comment ý kiến của các anh em ở dưới để cho mình biết, để mình có động lực ra nhiều video hơn. Và các anh em nhớ hãy đăng ký kênh giúp mình, và cảm ơn các anh em đã xem video. Hẹn gặp lại các anh em ở video sau. Xin chào.